Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Ngọc Huyền. Đây đó châu Âu cuộc sống áo. Hôm nay xin mời các bạn vào bếp cùng với Huyền làm bánh canh ngọt. Thành phần nguyên liệu gồm có: đây là bột gạo, Huyền đã cân sẵn rồi 200g. Đây là bột năng 100g. Và đây là đường. Sau khi Huyền nhồi bột xong, Huyền cắt thành miếng miếng, bắt đầu đem đi luộc. Và Huyền sẽ nấu nước đường vàng, bỏ bánh canh vào. Mình sẽ ăn kèm với nước dừa, mè Huyền đã rang sẵn, và một chút gừng cho nó thơm nha các bạn, và một miếng muối. Gừng cho cũng được mà không cho cũng được, nhưng mà mình thấy bỏ một gừng vô rất là ngon, rất là thơm. Bây giờ bắt đầu đi trộn bột nha. Đây là 200g bột gạo, 100g bột năng, mình trộn cho đều vô nha. Cho một chút muối. Và Huyền sẽ làm với 300ml nước nha, nước sôi, nước thật là sôi. G nước sôi mình bỏ vô nha. Các bạn bỏ từ từ. Bột tùy theo nha, nếu mà bột mới mình sẽ ít nước, nhưng mà nếu mà bột cũ thì mình phải cho thêm chút nước nữa. Nước rất là nóng, bột rất là nóng nha, các bạn cẩn thận để phỏng. Mình nhồi khi nào mà bột nó mịn thôi, bắt đầu mình đem ra mình cán nha. Bột coi như tạm ổn rồi các bạn. Mình nhồi khoảng 5 phút nha. Bột còn nóng. Bây giờ bột rất là mịn luôn. Bây giờ mình đem mình cán nha các bạn. Một lát mình luộc nó sẽ nở ra, thành ra mình đừng có làm dày quá. Mình lấy một miếng bột cho nó khỏi dính nha. Mình làm hết luôn nha, làm luôn 300g bột. Bây giờ bột mình đã cắt xong nè các bạn. Bây giờ mình đi luộc nha. Đi luộc xong và bắt đầu mình làm nước đường. Bây giờ nước sôi các bạn, mình bỏ vô mình luộc nha.
Bây giờ mình làm nước đường nha các bạn. Làm nước đường rồi mình thấy làm một chút quá cho nó màu caramel mình bỏ vô nó sẽ ngon hơn. Mình nấu một lít nha. Mình cho một chút gừng nha. Mình cho thêm nước vô khoảng nước sôi. Thành phần nguyên liệu gồm có những gì mình sẽ ghi trong phần mô tả nha các bạn. Vô phần mô tả coi các bạn sẽ thấy chính xác hơn. Để cho nó tan đường lại. Đường nó đã tan hết á. Bây giờ mình bỏ vô nha. Mình nấu thêm một chút nữa nha, cho nó sệt lại. Giờ bếp bên đây mình sẽ nấu nước dừa. Nước dừa mình cho tí muối nha. Các bạn cho tí muối nó sẽ béo hơn đó. Cho nước dừa cho một muỗng đường nha. Chè đã xong rồi nè các bạn. Nó cũng đặc rồi. Bây giờ mình múc ra chén nha. Nước dừa mình cũng đã làm xong rồi. Món chè bánh canh đã xong rồi nè các bạn. Mình múc ra chén nha. Mình nấu đường vàng. Ba 300 g bột. Mình bỏ tí mè nha. Có người ăn mè, có người không.
chè bánh canh ngọt đã xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Video Huyền tạm dừng ở đây. Hẹn các bạn vào video kỳ tới nha. Bye bye các bạn. Bye bye.